Nếu để ý kỹ chắc hẳn ai cũng nhìn thấy một vật thể rất lạ nằm trên nóc các nhà xưởng, trường học, bệnh viện hay những căn nhà lợp mái tôn. Đó là một quả cầu màu bạc làm bằng inox, lúc nào cũng quay tít mỗi khi có gió. Có nơi chỉ lắp một chiếc nhưng cũng có những nhà máy lắp cả vài chục, thậm chí hàng trăm quả cầu chạy dài nhìn rất là bắt mắt. Thế hệ thanh niên bây giờ có khi không biết nhưng mà ngày xưa thì cái quả cầu này nó rất là phổ biến. Khoảng 20 năm trước, đây gần như là hình ảnh quen thuộc ở khắp Việt Nam. Đi qua khu công nghiệp nào cũng thấy xưởng gỗ, xưởng cơ khí, nhà may, kho hàng hay các xưởng học xây những năm 90, những năm 2010, những năm 2000 đều rất thích lắp loại thiết bị này. Người ta tin rằng chỉ cần vài quả cầu quay trên mái nhà là căn nhà sẽ mát hơn rất nhiều mà không tốn một đồng tiền điện nào. Thế nhưng nếu để ý những công trình mới xây vài năm gần đây, bạn sẽ thấy chúng gần như biến mất. Thay vào đó là những chiếc quạt hút công nghiệp khổng lồ, hệ thống điều hòa trung tâm hoặc mái nhà được thiết kế hoàn toàn khác trước, cách nhiệt ngay từ đầu. Vậy quả cầu thông gió thực sự có tác dụng thần kỳ như lời quảng cáo ngày xưa hay không? Nó hoạt động bằng cách nào mà chẳng cần cắm điện vẫn quay cả ngày? Và vì sao một thiết bị từng làm mưa làm gió trên mọi mái nhà lại dần lui vào dĩ vãng? Cái này thì lắp ở nhiều kiểu nhà nhưng phổ biến nhất thường vẫn là mái tôn. Nhiều người nghĩ mái tôn chỉ có nhược điểm là mưa gây tiếng ồn, nhưng trên thực tế, thứ khiến người ta khổ sở hơn rất nhiều lại là sức nóng. Tôn là kim loại thì hấp thụ nhiệt cực mạnh. Chỉ cần giữa trưa mùa hè, ánh nắng chiếu liên tục vài tiếng đồng hồ là nhiệt độ bề mặt mái tôn có thể lên đến 60, thậm chí 80 độ C, thậm chí có những mái màu sẫm thì còn cao hơn nữa. Thế nên người ta rất thích lắp cái quả cầu thông gió này trên mái tôn. Đặc biệt với những nhà xưởng rộng hàng nghìn mét vuông, lượng khí nóng tích tụ phía trên có thể lớn đến mức công nhân đứng làm việc phía dưới luôn cảm thấy khó chịu, năng suất giảm rõ rệt. Nếu không có đường thoát, toàn bộ lực nhiệt này sẽ liên tục truyền xuống phía dưới. Quạt điện chỉ làm gió thổi vào người nên cảm giác dễ chịu hơn một chút, nhưng bản thân không khí trong nhà vẫn rất nóng. Giống như người ngồi trước một chiếc lò than, dù quạt mạnh đến đâu thì không khí xung quanh vẫn nóng hầm hập. Đó chính là bài toán mà các kỹ sư xây dựng phải tìm cách giải quyết từ rất lâu. Và từ đó, quả cầu thông gió đã ra đời. Quả cầu thông gió thực chất là một chiếc quạt không cần điện. Rất nhiều người lần đầu tiên nhìn thấy đều nghĩ bên trong quả cầu có một chiếc motor điện nhỏ. Sự thật hoàn toàn ngược lại, bên trong nó gần như chẳng có gì cả. Một quả cầu thông gió chỉ gồm hàng chục lá inox mỏng ghép lại thành hình tròn. Ở giữa là một trục quay gắn với ổ bi có ma sát rất thấp. Tất nhiên là không có dây điện, không có động cơ và chẳng có pin, cũng chẳng có bảng điều khiển. Toàn bộ chuyển động của nó đều đến từ thiên nhiên. Chỉ cần một cơn gió thổi qua, các lá inox cong sẽ giống như cánh quạt gió, khiến quả cầu bắt đầu quay. Khi quả cầu quay, nó tạo ra vùng áp suất thấp ngay bên dưới. Hiểu đơn giản, nó giống như bạn dùng một chiếc quạt hút đặt trong cửa sổ. Khi quạt chạy, không khí trong phòng sẽ bị hút ra ngoài. Quả cầu cũng làm điều tương tự, chỉ khác là nó không dùng điện. Càng quay nhanh, lượng không khí nóng bị hút ra càng nhiều. Điều thú vị là ngay cả khi gần như không có gió, quả cầu vẫn có thể hoạt động. Gần như thôi, tức là ở đây là gió nhẹ. Lý do nằm ở một hiện tượng vật lý rất quen thuộc, đó là không khí nóng luôn bốc lên cao. Bạn có thể thấy điều này khi nấu nước. Hơi nước luôn bay phía trên chứ không chui xuống dưới. Khi thắp hương thì hương khói nó bay lên trên cũng vậy. Khói bếp cũng vậy. Khí nóng trong ngôi nhà cũng không phải là ngoại lệ. Chỉ có điều là chúng ta không nhìn thấy mà thôi. Khi lớp không khí nóng liên tục bốc lên sát mái, nó sẽ tự tìm đường thoát ra ngoài thông qua quả cầu thông gió. Luồng khí đi lên này lại vô tình làm quả cầu liên tục quay. Nói cách khác, ngay cả khi trời lặng gió, chính hơi nóng của ngôi nhà cũng góp phần vận hành chiếc quạt đặc biệt này. Đây là điều khiến nhiều người ngạc nhiên. Họ tưởng gió làm quả cầu quay. Thực ra cả gió và khí nóng bên trong ngôi nhà đều cùng tham gia vào quá trình đó, chứ không chỉ là gió. Chính nhờ nguyên lý rất đơn giản này mà hàng triệu quả cầu thông gió đã được lắp đặt trên khắp thế giới suốt nhiều chục năm. Không cần tiền điện, không cần bảo dưỡng phức tạp, nhưng vẫn có thể hoạt động liên tục suốt ngày suốt đêm, miễn là ổ bi còn tốt và đường thông gió không bị bịt kín. Đến đây nhiều người sẽ thắc mắc, nếu không dùng điện mà vẫn hút được khí nóng ra ngoài, vậy quả cầu thông gió có thể làm căn nhà mát như bật điều hòa hay không? Câu trả lời chắc chắn là không. Quả cầu thông gió không tạo ra không khí lạnh, nó chỉ giúp đưa khí nóng tích tụ dưới mái nhà ra ngoài nhanh hơn mà thôi. Muốn dễ hình dung, hãy tưởng tượng bạn vừa nấu một nồi nước sôi. Nếu đậy kín nắp, hơi nước sẽ tích tụ bên trong, nhưng chỉ cần hé nắp nồi, hơi nước lập tức bốc ra ngoài. Nước không trở nên lạnh ngay, nhưng sức nóng bị giải phóng rất nhiều. Quả cầu thông gió cũng hoạt động gần giống như vậy. Nó giống một chiếc ống khói trên mái nhà, giúp căn nhà thở được thay vì giữ toàn bộ hơi nóng ở bên trong. Chính vì thế, khi bước vào một nhà xưởng có lắp quả cầu thông gió, người ta thường cảm thấy dễ chịu hơn hẳn. Không khí đỡ hầm hập, bớt ngột ngạt hơn và có cảm giác thoáng hơn rất nhiều. Các nghiên cứu về thông gió tự nhiên cho thấy
Trong điều kiện lắp đặt đúng cách, nhiệt độ không khí bên trong công trình có thể giảm khoảng 2 đến 5% so với khi không có hệ thống thoát khí nóng. Riêng phần không khí sát mái nhà được giảm nhiều hơn nữa vì lớp khí nóng liên tục được hút ra. 2 đến 5 độ C thực sự là một con số nghe thì ít nhưng mà cảm giác rất là nhiều. Ví dụ giữa trưa mùa hè, nếu trong nhà là 39 độ C thì giảm xuống còn 35, 36 độ C hoặc trên 30 độ C một tí cũng là rất tốt rồi. Cảm giác ngột ngạt sẽ giảm đi đáng kể. Người làm việc trong nhà xưởng sẽ đỡ mệt hơn, máy móc cũng ít bị quá nhiệt hơn. Đó là lý do rất nhiều doanh nghiệp trước đây chấp nhận đầu tư hàng chục quả cầu thông gió trên mái nhà. Họ không kỳ vọng biến nhà xưởng trở thành phòng điều hòa, chỉ cần bớt nóng, bớt bí và giảm chi phí tiền điện là ổn. Đó là lý do mà khoảng cuối những năm 1990 đến đầu những năm 2010, đây gần như là giải pháp chống nóng phổ biến nhất tại Việt Nam. Lý do thì có nhiều. Lý do đầu tiên là nó rẻ. Lý do thứ hai là không tốn điện. Lý do thứ ba là rất là bền. Bởi vì bên trong nó chẳng có linh kiện điện tử, tức là chả có gì để mà hỏng. Nếu được làm bằng inox tốt và ổ bi chất lượng, nhiều quả cầu sử dụng được cả chục năm, thậm chí lâu hơn nếu bảo dưỡng định kỳ. Lý do thứ tư là an toàn, vì không có điện nên cũng không lo dò gì điện. Ngoài ra, việc lắp đặt cũng khá đơn giản, chỉ cần cắt một lỗ trên mái, cố định chân đế, chống thấm cẩn thận, rồi đặt quả cầu lên trên là sử dụng được ngay. Chính vì vậy, từ nhà dân, nhà kho, xưởng sản xuất, trường học cho đến chợ truyền thống đều từng rất chuộng thiết bị này. Nhưng nếu quả cầu thông gió tốt như vậy, tại sao ngày nay chúng ta lại ít thấy? Đó là vì sau nhiều năm sử dụng, người ta nhận ra nó không phải là vũ khí vạn năng. Điểm mạnh hóa ra lại cũng chính là điểm yếu của nó. Điểm yếu đầu tiên là phụ thuộc nhiều vào thời tiết. Có gió mạnh thì quay rất khỏe, ít gió thì vẫn quay nhưng mà quay chậm. Nếu hôm nào trời oi bức, gần như đứng gió, hiệu quả hút khí cũng sẽ bị giảm. Điểm yếu thứ hai là không thể chủ động điều khiển. Quạt điện muốn mạnh thì tăng tốc, muốn yếu thì giảm tốc, muốn chạy ban đêm thì bật, muốn tắt chỉ cần bấm công tắc. Quả cầu thông gió thì không làm được điều đó, nó phụ thuộc vào thiên nhiên. Hóa ra điểm mạnh lại cũng là điểm yếu. Điểm yếu tiếp theo là người ta lắp đặt sai kỹ thuật, chỉ cần chống thấm không kỹ, thế là sau vài mùa mưa nước nó sẽ rò rỉ. Rồi là nhiều căn nhà bị dột, không phải bị dột vì mái tôn mà bị dột ngay cái chỗ lắp đặt quả cầu. Ngoài ra nhiều năm sử dụng, ổ bi bắt đầu mòn mà người ta lại chẳng bảo dưỡng định kỳ, phát ra những tiếng cót két lạch cạch rất khó chịu mỗi khi có gió lớn. Nếu không thay ổ bi, cuối cùng quả cầu sẽ đứng im hoàn toàn. Rồi là người Việt Nam thì đôi khi cũng không chịu bảo dưỡng, lá cây khô, túi ni lông hoặc tổ chim mắc vào cánh quạt inox làm quả cầu quay rất nặng hoặc ngừng hẳn. Lúc đó thì nó mất gần như là hoàn toàn tác dụng của mình, nếu như không muốn nói là phản tác dụng. Bước sang khoảng những năm 2015 trở lại đây, ngành xây dựng thay đổi rất nhanh. Các nhà máy mới không còn nghĩ đến việc thoát hơi nóng nữa mà họ muốn kiểm soát hoàn toàn nhiệt độ bên trong công trình. Đó là lúc quả cầu thông gió bắt đầu lép vế, tôn lạnh ra đời, rồi là tường cách nhiệt, vân vân và vân vân. Thế nên mái nhà của những khu công nghiệp hiện đại như ở Bắc Ninh, Hải Phòng, Đồng Nai, Bình Dương, chúng ta thấy rất ít quả cầu inox quay như ngày xưa. Thay vào đó là những chiếc quạt hút công nghiệp khổng lồ có đường kính từ 1 đến 1,5 mét được lắp kín trong một bức tường. Những chiếc quạt này có thể hút ra hàng chục nghìn đến hơn 40.000 mét khối không khí mỗi giờ, mạnh gấp nhiều lần một quả cầu thông gió tự nhiên. Quan trọng hơn, chúng hoạt động theo ý con người. Một công nghệ khác cũng phát triển rất mạnh, đó là hệ thống tấm làm mát, hiệu quả hơn rất nhiều so với việc chỉ dùng quạt thông gió bình thường. Không chỉ vậy, điều hòa ngày càng rẻ hơn. Ngày xưa điều hòa là một món đồ xa xỉ, một chiếc điều hòa rất là đắt, tiền điện cũng khiến không ít người e ngại. Nhưng hiện nay mọi thứ đã khác, điều hòa tiết kiệm điện hơn nhiều, giá bán cũng giảm. Ngay cả những nhà xưởng nhỏ hay cửa hàng cũng có thể lắp đặt điều hòa cho từng khu vực làm việc. Khi nhiệt độ điều hòa có rồi, lúc nào cũng 24-27 độ, rõ ràng hiệu quả vượt xa việc chỉ hút bớt khí nóng bằng quả cầu inox. Đó là lý do các công trình văn phòng gần như không còn sử dụng quả cầu thông gió nữa. Tất nhiên, nói nó biến mất hoàn toàn thì bây giờ cũng không hoàn toàn là đúng. Bạn vẫn có thể bắt gặp chúng trên các mái của trang trại chăn nuôi, nhà kho, gara ô tô, xưởng cơ khí, xưởng gỗ, kho nông sản hay nhiều căn nhà dân lợp mái tôn. Bởi vì những nơi này một số người không cần nhiệt độ như văn phòng một cách ổn định. Họ chỉ cần không khí lưu thông, chỉ cần bớt bí, chỉ cần giảm cảm giác ngột ngạt. Trong những trường hợp đó, quả cầu thông gió vẫn là giải pháp rất hợp lý. Vì vậy, nói quả cầu thông gió biến mất hoàn toàn là chưa chính xác một cách tuyệt đối 100%. Đúng hơn là nó không còn giữ vị thế số 1 như trước. Giống như cái quạt trần ấy, ngày xưa nhà nào cũng có, bây giờ nhiều nhà dùng điều hòa thì cũng không lắp quạt trần nữa. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này. Nếu thấy thú vị, bạn có thể nhấn nút đăng ký kênh, bật chuông thông báo và chia sẻ. Còn bây giờ thì xin được nói lời chào, tạm biệt.